Có bạn nào tán em không? Có bạn nào tán em không này? Đây là vấn đề quan trọng này. Có. Việt hay là Đức? Da đen đến vào Đức. Da đen nó tán em như thế nào nào? Thằng da đen đấy là cùng lớp hay cùng trường hay như thế nào nào? Không cùng trường, không cùng lớp, cùng nhóm bạn chơi rồi. Em hay chơi với mấy anh chị lớn tuổi hơn. Thế em có thích cái thằng da đen đấy không? Không ạ. Tại sao? Bởi vì em cảm thấy không phù hợp. Em Anh đang hỏi là tại sao á, là lý do đó chứ đương nhiên là không hợp. thì đấy là lý do còn gì nữa. Không hợp nó phải có lý do vì nó to quá à? Nó có to không em? Lý do. Ôi, vãi cất. Ôi ông thôi. Không, ý là người to, người có to không? Massive, các bạn cho một tràng vào tay. Đôi vai anh man Tháng năm tháng trường Đi lấy vợ rồi anh. Muốn được say cùng em. Vỗ tay. Hey guys, Pipi is back. From now on, you can watch all my videos in English subtitle. It's really great, right? So, how to do it? Just go to Setting, Subtitle, and choose English if you want. Thank you very much, and hope to see you soon. Alo. Alo, xin chào bạn. Ui, đợi em tí. Giọng to quá. Ok, sorry. Em chào anh ạ. Chào em tên là gì nhỉ? Anh có thể gọi em là gì nhỉ? Em dùng tên giả nhá. Ừ, Anh đương có thể nhiên. gọi em là anh có thể gọi em là My ạ. My hả? Ok, My năm nay lớn chưa? Chưa, em mới có 18 thôi. Đây là giả hay là thật đấy? Thật ạ. À vậy là tên thì là giả nhưng mà tuổi là thật. Không, tuổi là thật, là nghi ngờ tại sao phải là 19 đến 17. Cái 18 này nó nguy hiểm lắm. Đã đến sinh nhật chưa? Sinh nhật rồi, em thề luôn. 18, thật đấy. Nhưng mà Ê. lúc nào bây giờ ra đường là cũng phải cầm chứng minh nhân dân đấy nhá. Có chứ ạ, em ở Đúng bên rồi. Đức cần cái đấy. Ôi sợ lắm anh ơi. Đúng rồi. Nó. Vâng. Làm gì làm nhớ phải có cái chứng minh thư. Thế đã có bạn trai chưa? Ôi không, 18 có bạn trai làm gì anh? Ơ sao 18 này không có bạn trai? Tôi chết. Ôi tôi chết, ai dạy? Ai chỉ cái điều đấy? Ai chỉ cái điều đấy nào? Hả? Em dị vãi luôn. Kiểu Ôi sao em gì vậy thế đó. nào? Ok. Em cái đấy là cái vấn đề của em ạ. Em không tìm được người phù hợp. Thứ nhất, thứ hai là thôi. kiểu thứ nhất là tìm bạn đối với em đã khó rồi ấy. Bởi vì là kiểu Việt kiều nó đối với em nó rất là khó. Từ cái gì Việt kiều em từ hai con ở bên này. Em đã sống ở đâu? Em sống bên Đức. Ủa em sang Đức lâu chưa? Em sang đến 8 năm rồi, kiểu em lớn lên bên Đức rồi ấy. Thì tiếng Đức em cũng thạo hơn tiếng Việt nhiều. Ok, em ở đâu ở Đức nhỉ? Em ở Berlin ạ. Ui! Anh có một người bác là chị gái của mẹ anh cũng ở Berlin. Thì Ôi khi nào anh sang Berlin thì từ từ em đừng xít em cái xít mồm ở bên Đức anh không biết như nào chứ ở Việt Nam mà nó em hiểu không, nó mang nhiều ý nghĩa lắm. Em đừng xít mồm thế. Em lại bảo là anh sang Berlin đi. Xin lỗi. Em ở bên đấy với gia đình hay là ở với ai nhỉ? Em ở với gia đình ạ. Gia đình là bố mẹ hay là như thế nào? Vâng, bố mẹ ạ. Em xin lỗi, em thông tin hơi nhầm. Tóm lại là em vẫn còn gia đình ở Việt Nam ý. Bên này bố em là bố dượng. Em bảo là em khó tìm người yêu, khó tìm bạn thì khó tìm bạn ở khía cạnh như thế nào nào trước khi nói người yêu nào? Hơi khó nói nhờ. Em tìm được bạn, em có rất nhiều bạn để kiểu là đi chơi hay là nói chuyện. Hay ở trường em cũng kiểu có nhiều group em chơi được. Nhưng mà em kiểu trong lòng ấy em vẫn thấy có nhiều thứ em không ưa ấy. Không ưa bạn bè hay là không ưa cuộc sống hay là không ưa bản thân nào? Ôi nhiều thứ lắm. Không ưa nhiều cái tính cách của bọn Đức. Thế bọn Đức mà Tôi em thích không thích là bọn Đức đen hay là bọn Đức trắng hay là bọn Đức nhập cư hay bọn Đức nào em? Ôi em không theo màu da anh ơi. Em chơi tất cả loại tất cả mọi người luôn. Nhưng mà tóm lại là em rất là muốn có người bạn Việt Nam. Và vì thế em đăng ký lên show này. Bởi vì là em muốn tìm được, nếu như ai xem Piu Piu mà cũng sống ở Berlin ý, cứ comment dưới ảnh cuối nhất của anh xong rồi như nào. Tóm lại là em không comment dưới ảnh cuối nhất. Ok, vậy là Piu Piu nơi gọi là kết nối tình bạn. Bạn hãy vào fanpage của Piu Piu và comment ở cái ảnh mới nhất. Cái ảnh mới nhất của anh là cái ảnh karaoke tâm sự tập đặc biệt mà anh đang kiểu khoanh tay mặc cái áo choàng deep xịt màu vàng vàng ấy, như một quýt ấy. Đấy, các bạn hãy không, đây anh kết nối cho em, anh vô tư cái chuyện này. Các bạn hãy comment xuống đấy là mình đang ở Berlin Đức, không quan trọng, gay lét này ok. Các bạn hãy comment xuống là mình ở Đức cũng đang tìm kiếm bạn bè. Cơ hội dành cho các anh, các chú nào mà năm nay sang đấy du học. Ôi đừng có già quá nhá. Ôi sợ lắm, đừng có già quá. Sao lại sợ em cái này anh chưa hiểu sao lại sợ em. Ôi
không, già quá cũng không được anh ơi, sợ lắm. Từ từ nhưng mà từ từ, tại sao già quá là không được nữa này? Anh kiểu bên Đức em cũng làm quen được với nhiều người rồi, thì ở Berlin em có biết là cũng có nhiều lừa đảo ý, sợ lắm anh ơi. Từ nhưng mà hai cái vế của em nó không liên quan, lừa đảo và già. Bây giờ cứ già là lừa đảo, cỡ anh đã là già chứ? Không. Cỡ anh đã là già chưa nào? Em không biết anh bao nhiêu tuổi. À ok, anh năm nay khoảng không tầm 25 đúng không? 25, 26, 27 gì đó. Đấy, thấy chưa? Đấy, có những người con gái như em, anh mới thấy cuộc sống hạnh phúc. Chỉ có những người như em, cái khuôn mặt thông minh, tinh tường, anh biết ngay mà. Em đoán anh 25 tuổi đúng không? 25 đến 27. Đấy, thấy chưa rồi? Ôi, thật sự luôn, tại sao những người con gái như em lại... Trời, sao nữa có những người con gái như em mà lại ở Đức mà không phải là ở Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam cơ chứ? Trời ơi, bao nhiêu người con gái ở xung quanh anh đều là mắt có đờm hết. Một con người con gái như em nhìn qua ảnh xa xôi còn đoán được tuổi của anh như thế. Thế bây giờ ví dụ như là anh năm nay 25 tuổi thì theo em là có lừa đảo không? Cái đấy khó nói lắm anh ơi, nhưng mà em là hơi sợ thì... Vậy là em sợ người lớn tuổi à? Bao nhiêu tuổi thì là lớn à? Em không sợ người lớn tuổi, nhưng mà thường những đứa ở tuổi cùng em ý, em nghĩ là nó không có ý đồ gì sai đâu, vì thế nên... Không, ý đồ gì sai là như nào? Vậy là ở tuổi của em nó sẽ không có ý đồ gì sai, còn đâu là người ta, nó chỉ có ý đồ đúng. Em cái... Không, ui như nào chưa hiểu anh chưa hiểu. Không biết có nên nói từ này không? Không sao mình bình thường mà lừa chịch trừ chiếc ấy. Lừa chịch, kiểu lừa chịch à? Đây là anh nói thật với em là anh ở Việt Nam năm nay là gọi là anh ở đây được 4 năm sau khi về nước rồi. Lần đầu tiên anh được nghe một cái định nghĩa mới là lừa chịch. Theo em là như thế nào là lừa chịch? Ok, em cũng có bài story để kể về cái chuyện này. Ok, ok, bọn Đức nó như thế nào? Em chơi với khá là nhiều con trai bên Đức. Tóm lại là ở tuổi khoảng tầm 25 trở lên ý, em có biết được rằng vài anh ý chơi với em thì rất là tử tế, nhưng mà kiểu nếu như về chuyện là relationship ý thì mấy anh ấy kiểu lăng nhăng, xong rồi tử tế, xong rồi lừa gạt người ta ấy, ngủ xong qua đêm xong rồi vứt đi luôn ấy. Những cái em cực kỳ sợ luôn, bởi vì em những người gần em mà em còn kiểu nói chuyện được rất là... Nhưng mà sao em biết là người ta lừa? Bởi vì người ta kể cho em người ta kể người ta kể như nào, người ta kể này, em có thể kể lại cho anh không? Anh chưa bao giờ được cái cảm giác này, là anh rất là tò mò đây này. Hôm đấy là đi ăn KFC cùng với một nhóm bạn. Ăn gà KFC rồi, ok. Vâng, thì đi ăn ở KFC thì có vài chị cũng kiểu thích một cái anh này ý. Vài chị thích một anh luôn? Ồ vâng, nó hot boy đấy. Thế là cũng hỏi là dạo này có bạn gái chưa, thế này thế nọ ấy. Thì nó có kể là có bạn gái rồi, có người đang làm quen. Thì em chơi với anh ấy thân hơn, kiểu nhóm bạn em thấy là ô có bạn gái rồi, ô cũng tử tế nhỉ. Nhưng mà xong rồi sau khi các chị giống như là đi đang lấy gà ấy, nói là ôi rồi chỉ là để chơi thôi chứ không phải bạn gái gì, nhưng mà không biết là mà không thích mấy chị bởi mấy chị không xinh nên anh nói vậy. Thì em nhìn anh ấy cũng hỏi là ý kiểu như nào em không hiểu. Cái cô gái mà anh đang làm quen ý thì anh ấy chỉ muốn gạ cô ấy thôi, kiểu là bởi vì cô ấy kiểu khá là không dễ dãi mấy nên ông ấy cũng muốn thử, và thế cũng chắc tự hiểu rồi. Xong rồi sau vài tuần thì cũng không có liên lạc với nhau nữa. Em cũng có hỏi là còn liên lạc với chị kia không. Thì anh nói là không, có được gì anh muốn rồi cũng không cần thiết nữa, thì tự hiểu thôi. Nhưng mà anh chưa thấy chỗ nào là họ lừa nhau ở trong đấy là vứt đi sau một đêm như em kể cả. Ồ, đấy là lừa chứ. Sao nào lại là lừa? Đàn ông con trai anh. Như nào? Ok, từ từ, em hiểu nhầm đàn ông con trai sợ. Từ từ, anh cũng là đàn ông con trai nhưng anh rõ ràng cái câu chuyện đấy là sao ta? Anh là kiểu gamer, anh ít ra ngoài, anh khác anh ơi, bọn này lắm. Đấy, thấy chưa? Bọn gamer là bọn tử tế đấy, em thấy không? Anh chưa bao giờ, đúng không? Em vừa nói sao? Anh chưa bao giờ biết cảm giác thế nào là vứt đi sau một đêm cái gì cả. Ui, nghe thế mà cái gì mà anh đã đạt được. Em ơi, chết rồi, cả năm nay anh chưa đạt được cái gì cả. Thì theo em mà bây giờ tối nay cũng gần hết cuối năm. Không sao anh ạ. Không sao á? Sao lại không sao? Thế chẳng mấy anh gay thì sao? Ôi, gay có sao đâu, em thích mấy anh gay. Chết. Đấy là em thích mấy anh gay thôi, chứ mấy anh gay là anh ấy thay đổi vì anh không được gặp gái, chết sao? Anh nói thật với em luôn là anh chưa bao giờ biết cảm giác đạt được rồi vứt đi ấy. Thế thì tốt. Đúng, anh là đạt được là mình phải đạt tiếp chứ, đúng không? Giống như là lên level vậy á, tại sao mình lại vứt đi? Ồ, đúng. Ok, đúng, cái này đúng. Đấy, thấy không? Đúng không em? Đạt được là mình phải xem cho còn nhiều level không, đến khi nào mình gọi là đi hết cửa, hiểu không? Phá map thì mình mới
dừng lại trò chơi đúng không em? Cái gì? Bằng tuổi em làm sao? Bằng tuổi em làm sao cơ? Ít nhất là 5 mối tình rồi ấy, kiểu Ok, nhưng mà em có mấy đứa mà bạn Đức cái mà gốc Đức ấy, không liên quan đến kiểu có tí gen Việt nào cũng được, mà tí mà kiểu châu Âu hoặc là châu Mỹ thì cũng được em ạ. Em cứ giới thiệu cho nó vất anh đi, nó vất anh ra ngoài đường cũng được, không sao cả. Anh chấp nhận mà, con người anh nhiều tổn thương lắm mà anh chấp nhận hết. Thế về cuộc sống của em thì sao nào? Đi học thì bây giờ năm nay thi ở đại học gì nào? em học lại 1 năm vì em bị đúp. lúc đầu em không biết tiếng Đức, không em không biết tiếng Đức, em không phải biết học tiếng lại 1 năm để em kiểu là không quan trọng cái học mà học tiếng Đức hơn ý, thì cái năm đầu ấy như vậy. Cuộc sống thì vẫn bình thường thôi, đi học có. Thế nhưng mà tại sao em nhà- tại sao em không có relationship khi đi học này kia, chỉ là bạn bè thôi mà, đâu cần phải là lúc nào cũng dễ dãi đâu. em không biết vì sao không có. Có bạn nào tán em không? Có bạn nào tán em không này? Đây là vấn đề quan trọng này. Có Việt hay là Đức? da đen đến vào Đức. Da đen nó tán em như thế nào nào? Da đen đấy là cùng lớp hay cùng trường hay như thế nào nào? Không cùng trường, không cùng lớp, cùng nhóm bạn chơi rồi. Em hay chơi với mấy anh chị lớn tuổi hơn. Thế em có thích cái thằng da đen đấy không? Không ạ, Tại sao? bởi vì em cảm thấy không phù hợp. Anh đang hỏi là tại sao á, là lý do đó chứ, đương nhiên là không hợp. Thì đấy là lý do còn gì nữa. Không hợp nó phải có lý do ấy, vì nó to quá à? Nó có to không em? Lý do vãi cân. Ôi ông thôi, Không, ý là người to, người có to không? ông cao hơn em một đầu thôi. Thế nó tỏ tình không? Nó đã tỏ tình với em chưa? Không, nhưng mà rủ đi chơi suốt ạ thì Rủ đi đâu? em Rủ đi nghĩ đâu? là Rủ đi cũng đâu biết. em? Rủ đi đâu? Rủ đi ăn KFC à? Không ạ, đi ăn, đi xem phim, nhưng mà đi một mình thôi thì em cũng bảo không ý, đi với nhóm bạn thì em còn ok. Sao đi một mình đi xem phim thôi mà, lo gì? Không thích. Còn năm mới thì nó cũng rủ đi xem pháo hoa, nhưng mà em muốn ở nhà với bố mẹ hơn. Đúng chính xác, em bảo thẳng với nó, mày định đi xem pháo hoa hay mày định đi bắn pháo hoa hả? Dập ngay cái suy nghĩ đen tối đi nhá. Ê, em định học cái ngành nghề gì em đã biết chưa? Em định học ngành tâm lý, hoặc là định làm một là bác sĩ tâm lý, hay là về ngành kinh doanh ạ. Chết, anh thấy là em kinh doanh này không rõ, chứ bác sĩ tâm lý này anh thấy không, em không hợp đâu thật. Ok, rồi, nhưng mà bởi em học khá giỏi ngành đấy. Đấy là lý thuyết thôi, bởi vì là sao biết không? Vâng. Bác sĩ tâm lý là người ta phải va chạm nhiều, người ta phải hiểu tâm lý. Đây em còn chưa biết tâm lý của thằng Đức đen đấy nó định làm gì em, rồi nó rủ em đi xem phim để làm gì mà. Anh sao anh biết em không chưa va chạm gì nhiều? Ủa thì em bảo là em không ít bạn này, em còn chưa có bồ, trong khi bạn em nó là 5 Không 6. phải, nhầm, không phải ít bạn, em nhiều bạn, em không hài lòng với cái gì em có ấy. Em không hài lòng. Thực ra đấy là chuyện bình thường, khi người ta bình thường không hài lòng với những gì người ta có. Thế bây giờ cái gì là em làm em hài lòng, là nếu như mà một cuộc sống mà em đang nghĩ trong đầu là cái gì làm em hài lòng, nói anh nghe nào. Em muốn về Việt Nam. Cái đấy là cái đầu tiên là em đang có trong đầu. Em học xong đại học em muốn về Việt Nam, bởi vì em có cảm giác như là mình là gốc Việt ý, sống ở bên này nó cũng vui. Thì không phải là em buồn nên là không có bạn gì đâu, em cũng đi chơi nhiều. Thật ra cái này nghiêm túc rồi. Cái này nghiêm túc là anh nói em nghe. Cái suy nghĩ của em ấy không phải một mình em, và đấy lại em, đấy không phải là em không hài lòng, mà đấy khi mà em lớn lên em sẽ thấy đấy người ta gọi là gì, sự tương đồng về văn hóa. Có thể con người em ấy, nó không phù hợp với cái văn hóa ở Đức, giống như ấy, anh thấy cuộc sống ở Úc rất là tốt, phúc lợi xã hội tất cả mọi thứ đều rất là tốt, nhưng anh không thích. Và anh cảm thấy về Việt Nam cuộc sống ấy rất là thoải mái, rất là dễ chịu. Trong khi đó rất là nhiều người dân ở Việt Nam, họ chưa một lần đi ra nước ngoài, nhưng họ luôn luôn nghĩ ra nước ngoài là sướng, là tốt, là tốt hơn so với Việt Nam. Luôn luôn bảo Việt Nam mình là tệ, là hại, là ABC, là XYZ. Nhưng như anh, mặc dù anh đi rất là nhiều nước rồi, và anh đi làm rồi, đi chơi rồi, thì anh rất là thích Việt Nam, bởi vì cái văn hóa nó nhẹ nhàng, và mọi thứ đấy là sự tương đồng về văn hóa thôi. Nên là em cũng không cần nặng nề rằng là em có hài lòng với mọi thứ xung quanh không. Em thật ra vẫn hài lòng, em vẫn đi chơi, vẫn sống bình thường mà, em đâu bị trầm cảm hay gì đâu. Chẳng qua là nó không có sự tương đồng thôi, biết đâu được mấy hôm nữa có một anh Đức đen này nói chuyện vui tính rồi dẫn em đi bắn pháo, dẫn em đi xem pháo hoa rồi sao. Anh nói đúng đấy ạ, ý em kiểu như vậy. Em bên này không phải là em hài lòng, em rất là sướng. Thật sự là em rất là sướng, đối với rất nhiều người là đúng em rồi. Có tất cả mọi thứ em cần thiết để sống ấy. Đúng rồi. Nhưng mà em cái mà em cần là kiểu cái sự ấm áp ở Việt Nam ấy, cái đúng. Con người Việt Nam, gia đình em vẫn còn ở Việt Nam, thì em kiểu cái quan trọng nhất là gia đình em ấy, kiểu chuyện dễ như vậy nó cũng khá là buồn. Rồi ok, bây giờ đến câu chuyện buồn là sao nào? Bây giờ nghe nào. Buồn đâu, chỉ là cái chia sẻ đấy thôi. Nhớ nhà, em vẫn còn gia đình ở Việt Nam, ông bà mọi thứ. Bà em thì bị ốm nặng, kiểu những thứ như vậy thì em thật
sự rất muốn về Việt Nam để ở bên cạnh những người mình yêu thương ấy. Kiểu bởi vì người ta không biết được là bao giờ nó là quá muộn. Em sợ lần sau về Việt Nam ấy sẽ có một sự thay đổi to lớn, thì lúc này em không thể làm những việc mà em cần phải làm và muốn làm nữa ấy. Thì em chỉ hối hận điều đó thôi. Vì thế năm sau năm cuối này em cũng định về Việt Nam, nhưng mà Đức nó không cho phép hẳn, kiểu không phải không cho phép nhưng mà cái điều kiện em không có. Bởi vì Việt Nam sẽ phải đi làm, nhưng mà em không biết em nên làm gì, bồi bàn bồi biếc thì em sẽ không có thời gian chăm lo gia đình thế này nọ. Ai cũng nghĩ bên nước ngoài nó thật sự sướng ấy. Mỗi lần em về em cũng biết rằng là cái đấy là vì sao em sợ kiếm bạn Việt Nam ở Việt Nam ấy. Em sợ bị lợi dụng lần nào em về ấy. Từ trước khi em sang Đức, không phải ai trong gia đình em đều quý mến em. Từ lúc em sang Đức em biết rằng là người ta bắt đầu nghe em nói gì, người ta bắt đầu để ý đến em, người ta bắt đầu kiểu dẫn em đi chơi này nọ, giống như một gia đình thật sự ấy. Nhưng mà trước đó thì nhà không được có điều kiện thế này thế nọ, thì người ta nhìn vào cũng nói. Xong rồi từ lúc em đi Đức về thì ai cũng quan tâm đến em. Cái điều đó làm em rất là sợ, và em biết rằng cái quan tâm đấy không phải là quan tâm từ trái tim ấy. Thì về Việt Nam em cũng tìm được vài người bạn mới, cũng rất là vui khi được tìm người ta. Mà một khi em thích ai đó ấy, em thật sự thích bằng tấm lòng em luôn. Em thật sự muốn ngày nào cũng hỏi người ta có khỏe không, người ta đang làm gì thế này thế nọ, cứ quan tâm, thật sự quan tâm người ta ấy. Nhưng từ lúc em về Đức bây giờ ấy, có cảm giác như người ta không quan tâm đến em nữa. Kiểu thật sự nó khá là buồn ấy, làm em buồn. Tất nhiên em biết rằng là Đức và Việt Nam là hai chỗ thật sự xa và nhiều thứ khác nhau. Không đấy chỉ là trên mạng thôi, chỉ là bạn bè chơi với nhau qua hè thôi, nhưng mà cái làm em rất là buồn. Xong chưa? Hết nước chưa nào? Xong. Hết nước chưa? Xong. Đấy, thế không bây giờ hết nước rồi nhá. Giờ anh nói này. Vâng, nói đi. Khiếp rồi, nói đi anh ơi, anh nói đi, cái gì nói đi. Em xin lỗi, thì đấy em không quen. đấy thôi kẹo. Bây giờ anh nói này, anh hiểu được phần nào cái nỗi lòng của em. Anh là người đi nước ngoài từ năm anh 15 tuổi, chưa biết một cái gì trong cuộc sống này. Với hình dung và tính cách thì anh đã đi nước ngoài. Anh về đây tính cách của Úc nhiều hơn tính cách của Việt Nam, mặc dù trong thâm tâm anh là người Việt. Vâng. Anh cũng trải qua những mối quan hệ bạn bè rồi công việc rồi cái chuyện như em nói, vì mình ở nước ngoài về ABC thì Z. Có một vài lời khuyên trước khi anh nói thêm là em dành cho em. Anh với em có khi chỉ nói chuyện trong một lần trong đời, hên xui có thể chỉ một lần trong đời, nhưng mà anh có một vài cái chia sẻ cho em nhớ được bao nhiêu đấy là việc của em. Ok, một, em mới có 18 tuổi, em hãy nhớ điều đó. Đừng vội nói là anh nói 18 tuổi nhưng em đã va chạm với con gì ấy. Có một thực tế em sẽ đéo bao giờ thay đổi được là năm nay em mới 18 tuổi. Tất cả những cái gì em đang trải qua, em đang nhìn thấy vài đứa bạn có 5-6 đứa bồ, anh này lừa em kia, đấy chỉ là góc nhìn của em tại thời điểm này thôi. Em sẽ còn thấy rất nhiều điều, xấu có, đẹp có, tuyệt vời có, đau khổ có, bất hạnh có, tột cùng của bất hạnh cũng có. Dăm ba cái câu chuyện anh ấy đạt được mục đích này kia, người ta sẽ tìm được những gì mà người ta muốn tìm. Cuộc đời này có 7 tỷ con người, 7 tỷ cái mong muốn, 7 tỷ cái tìm kiếm khác nhau. Người ta không tìm được nhiều, người ta sẽ tìm ít đúng những gì mà người ta muốn tìm tại mỗi thời điểm khác nhau. Em đang 18 tuổi, em nhiều xúc động, em nhiều mộng mơ, em nhiều cái suy nghĩ, mong muốn tốt, không vấn đề gì, đấy là độ tuổi của em. Cái thứ hai nữa, em dễ tổn thương bởi vì thứ nhất là chuyện gia đình. Anh không nghe em nói kể hết chuyện gia đình, nhưng anh phần nào hiểu được, vì anh cũng được nói chuyện với rất nhiều bạn bị tổn thương về gia đình, bị đổ vỡ trong chuyện bố mẹ. Ok, đặc biệt trong chuyện này là các bạn nữ. Còn các bạn nam khi mà anh ngồi thì nó lại khác. Tặng khóc, rồi nó nhậu xong rồi nó rên rỉ, xong rồi nhậu xong nó bắt đầu kể này kể kia cũng có. Thế nhưng đặc biệt là khi đã đổ vỡ từ khi còn nhỏ thì nó dễ tổn thương trong chuyện tình cảm, dễ hy vọng chuyện tình cảm. Cái này em nhớ này, cái này là quan trọng nhất anh muốn chia sẻ với em này. Đừng bao giờ hy vọng vào một người sẽ làm cho em vui mà em nói là thật lòng này kia nọ. Người đấy sẽ tự dưng xuất hiện, sẽ tự dưng hợp với em. Em đừng bao giờ nói là ở Việt Nam, ở Đức khác nhau. Anh có thể nói với em tại thời điểm này anh đang nói chuyện với một bạn ở bên tận Mỹ cơ, em có biết không? Là lệch nhau đến nửa ngày, đâu có nói chuyện với nhau nhiều, đâu có gì để chia sẻ với nhau nhiều, nhưng nói chuyện là anh cảm thấy vui rồi, anh cảm thấy được
thoải mái được chia sẻ chỉ một vài câu thôi. Vì vậy là đừng nói là Việt Nam với Đức, cái địa lý nó quan trọng. Cái người đấy em mới có 18 tuổi, còn rất là nhiều thời gian. Còn cái chuyện thất vọng, hy vọng là chuyện bình thường. Cái mẹ đó, mới có 18. Em biết mà, thực ra những điều anh nghĩ, anh nói ra thì em cũng nghĩ vậy mà, bởi vì em nghĩ vậy vì bởi em vì chưa trải qua, em vẫn sẽ còn đúng rồi, mơ vì em mộng. chưa trải qua và em cũng không cần thiết bạn trai bây giờ. Vì thế nên câu hỏi ban đầu của anh ấy là có người yêu chưa, vì sao không có người yêu em. Đấy nó chỉ là câu hỏi vui thôi, đấy là do tự em đặt Vâng. nặng. Em chỉ nói thôi, ok. Ok, Vâng. thế nên là có một thứ làm cho em xúc động, anh hiểu được, đấy là tình cảm gia đình, sự hy vọng và tình cảm. Anh hiểu điều đó. Ok, nhưng đừng vì điểm đó mà thành cái để cho người ta lợi dụng. Em rất là yếu cái đó, chỉ nhắc đến thôi em đã khóc rồi. Đúng nhỉ? Có gì đâu, không có gì phải sợ, không có gì phải ngại, không có gì xấu hổ cả. Mỗi người có một điểm yếu. Đây là điểm yếu của em. Không sao cả, chỉ đừng để người khác xoáy sâu vào vô cái đó để lợi dụng em. Em không muốn người ta lợi dụng tình cảm thì đừng có yếu đuối ở cái đó. Ok, nên là khi nào mà có anh Đức Đen nào mà đi Ôi thôi. Ủa sao lại không thôi? Sao em để em là người bảo là không phân biệt màu da, nhưng anh cảm thấy là em phân biệt màu da. Ý em không phải là Đức Đen, mà kiểu là ý em là thôi không cần thiết bây giờ ấy. Em có nhiều việc em phải làm bây giờ quá. Úi giời.